Em à, vậy là chúng ta đã quen nhau được 10 năm 26 ngày rồi đấy. Trong suốt khoảng thời gian ấy, bắt đầu ở ghế nhà trường cho đến bây giờ, hai ta đã có nhiều cảm xúc khác nhau, chia sẻ những nỗi buồn trong cuộc sống. Trước khi gặp em, anh là một thằng hay nóng tính, vô tư, ham chơi, nhưng em vẫn chọn anh. Em luôn kiên nhẫn lắng nghe khi hai ta không có chung quan điểm, cho anh lời khuyên những lúc khó khăn nhất. Càng ngày em đã giúp anh thay đổi, biết suy nghĩ chín chắn hơn khi mắc sai lầm trong cuộc sống. Anh rất biết ơn em về những điều đó. Sau tất cả những gì hai ta đã trải qua, ngày hôm nay anh sẽ thực hiện điều mà em luôn mong ước, đó là làm vợ anh nhé. Trying not to stare the night that I first met you. You had me mesmerized. And 3 weeks later in the front porch light, taking 45 minutes to kiss goodnight, I hadn't told you yet. But I thought I loved you then. And now you're my whole life. Now you're my whole. About you, girl, like a river meets the sea, stronger than it's ever been. We've come so far since that day, and I thought I loved you then. I remember taking you back to right where I first met you. You were so surprised. There were people around, but I didn't care. I got down on one knee right there. Cảm ơn anh vì là sự lựa chọn cuối cùng khiến em cảm thấy mình thật may mắn để có thể trao gửi yêu thương suốt đời. I thought I loved you.